Chồng ơi, lát nữa vào đại điện nhớ đừng nhìn thẳng vào Thái hậu. Tại sao mẹ hoàng hậu lại già và xấu không cho ai xem? Tất nhiên là không. Thái hậu là cung điện mà tiên đế vào lúc tuổi già. Chính là bởi vì quá đẹp, sợ bạn nhìn thẳng mắt, bị buộc tội lạm dụng nữ hoàng. Nương tử yên tâm, đại trượng phu là sắc đẹp như mây trôi. Tôi sẽ không bao giờ xem nữa. Ta đã bảo ngươi đừng trêu chọc Nhược Tuyết nữa. Có vẻ như bạn không nghe chút nào. Thì sao? Nghe nói anh từng bỏ trốn với ai đó. Nhược Tuyết còn nói muốn noi gương bạn. Mày muốn chết. Mọi người đều không ngờ tới, nếu dám trực tiếp động thủ ở hoàng cung. Làm xong chưa? Đầu ngón tay Tôm nặng nề xuất hiện một giọt nước lấp lánh. Rơi xuống sâu, một tia sáng vàng bất ngờ xuất hiện. Có người ra tay. Iung, tiếng rơi xuống, hóa cảnh sư này lại trốn trong cung. Cô giáo sao vậy? Chị ơi, chị vẫn không buông được sao? Là tay của Thái hậu, hắn cũng là người tu hành. Bà Su, ý bà là sao? Làm ta Tần gia dễ bắt nạt không được. Lúc này bạn phải giải thích. Đây không phải là chưa chết sao? Tôi sẽ nói gì với bạn? Thằng nhóc này vừa rồi không sợ nguy hiểm. Chẳng lẽ là tôi xem thường hắn rồi sao? Bạn là người Tôm. Nhìn lên để nhà ai xem rốt cuộc đẹp trai như thế nào. Hai tiểu thư có thể chọc đều yêu anh. Thái hậu đã nói rõ lập trường. Khủng hoảng hình sự, người Tông quyết định tấn công trước. Chị Thái hậu cứu Tôn đi. Tôi và Nhược Tuyết hai lại yêu nhau chỉ vì thân phận thấp. Bà Su không thích. Hắn nói ta là hồ ly tinh còn cảnh cáo ta rời khỏi Nhược Tuyết. Phương, nếu không phải vì có nữ thần bí mật giúp đỡ tôi đã chết rồi. Lâm Như không ngờ người hầu sẽ chống khách làm chủ và đặt mình vào vị trí của nạn nhân. Thằng nhóc này quả nhiên không phải đồ tốt. Tôi đã đánh giá thấp sự vô liêm sỉ của anh ta. Chị gái thần thánh ha ha. Làm sao bạn biết là thần nữ cứu bạn? Lúc đó, tôi chỉ cảm thấy một tia sáng vàng từ trên trời. Trong mơ hồ nhìn thấy tiên khí bay phấp phới mạnh mẽ. Nếu Tiêu Thành yêu như kiềm chế như kinh hồng, như một con rồng, góc xa và sai như mặt trời mọc. Phá mà quan sát như kênh nổi ra sóng xanh. Phong thái như vậy không phải thần nữ còn có thể là ai? Một cái hôn mông chụp mẹ hoàng hậu hoa cảnh run rẩy, cười như hoa. Chị ơi, chị nói sao? Lâm Như vốn muốn đổ thêm dầu vào lửa. Tôi chưa bao giờ nghĩ rằng mình sẽ bị chặn đầu vì sự bốc đồng của mình. Thái hậu Nhược Tuyết tính tình đơn giản. Cái này từ hoa ngôn xảo ngữ lừa gạt hắn. Ta chỉ là trong lòng có khí muốn ra tay hù dọa hắn, không muốn giết hắn. Trong trường hợp đó, tôi nghĩ đó là một sự hiểu lầm. Giải thích rõ ràng và thay đổi. Tôm, bạn cũng không cần phải níu kéo nữa. Tiểu nương ra lệch cũng quá rõ ràng phải không? Thảo dân Thiên Thái hậu hừ. Nếu chuyện của Tô gia không thể giải quyết được, đã đến lúc nói về Vương gia rồi. Chính khí mở ra rồi, Thái hậu. Tần Thế Giao từ nhỏ đã có hôn ước với tôi. Đây là do tổ tiên quyết định. Nhưng hắn biết rõ hôn ước, lại còn tặng quà riêng cho Tông Nhân lần này. Đây không chỉ là sỉ nhục ta, mà còn là sỉ nhục Vương gia. Nếu hôm nay nhà Tần không nói, nhà vua sẽ không bao giờ bỏ cuộc. Tần đại nhân có chuyện này. Thái hậu tiểu nữ cùng Tông Nhân chuyện có động cơ khác. Động cơ? Có lẽ Tần Thi Giao bị công ty Nhân Tôm ép buộc. Nếu dám bán tôi sẽ nói chuyện với chị em nhà. Có 7-8 đứa con, tiêu hết tài sản của gia đình để anh ta đưa cháu trai đến nôn ra máu. Quản lý nhìn một cái đáng sợ rồi quay sang Thái hậu, muốn nói lại ngừng bật khó khăn. Tần đại nhân là muốn nói một câu khác có động cơ. Cứ nhận lấy chuyện này. Vấn đề này rất quan trọng, có thể để tôi báo cáo riêng không? Chuyện này vốn là muốn cho ta Vương ra một cái giải thích. Ngươi ăn chúng ta là cái gì? Đúng thế. Tần đại nhân hay là trực tiếp đưa ra một lời giải thích đi, nếu không, thương gia liền thay người đưa cho Thái hậu. Chuyện này liên quan đến nhà nho, bạn có thể hỏi trước không? Thái hậu Văn Ngôn lông mày hơi thô, sau đó khóe miệng gợi lên một nụ cười, hình như đoán được cái gì ha ha. Tần đại nhân chẳng lẽ muốn để cho nho ra đến biện hộ, nói về hành xáo của con gái bạn, luật chăm sóc là gì? Tần Chính không trả lời, chỉ là định nhìn Thái hậu. Hừ, thật là trùng hợp. Trương Hòa Đại như hôm nay tấn công đọc sách cho hoàng đế. Cả hai. Vậy mời hắn đến nói cho Tần đại nhân biết lễ pháp đi. Đáng sợ nhớ cảnh nói chuyện trước đây giữa Tần Chính và Trương Hòa, trong lòng có chút phỏng đoán. Xem nội dung chuyện này của Thái hậu.
Chắc lão Sơn Chủ đã biết rồi. Xin lão Sơn Chủ nói lý pháp cho Tần đại nhân. Nhìn động cơ của hắn xem, có lớn hơn lý pháp không? Và mẹ hoàng hậu thực sự có một động cơ khác. Động cơ nào lớn hơn Di Phương? Trương Hòa quét qua mọi người, suy nghĩ một chút rồi chỉ vào Tôm. Thực ra anh ta là nhà hóa cảnh của nhà Nho. Bị lộ rồi.